Ủa, cái này không có phải là lần đầu nha em. Chị nói bao nhiêu lần rồi, đăng theo cái plan chị để bộ em không có coi file hả? Đăng nhầm ngày rồi khách chửi nó thì sao? Em coi gỡ xuống đi rồi đăng lại. Rồi coi trước giờ em cũng hay bị sai chính tả lắm đó. Được thì gửi trước cái mail cho chị coi xong rồi em gửi đi. Alo. Em ơi, cái file đó ấy quá, sửa giùm chị. Alo chị ơi, alo chị nói lại luôn chị, em muốn nghe gì đó. Alo chị.